Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Doãn Chính Ân vì ăn nói ngông cuồng nên đã bị lấy mạng dưới tay của Diệp Thu. Sau đó, Mục Vân đứng dậy, thở dài nói, đi thôi, vạn năm sau trong 3.000 tiểu thế giới, sư đồ ta đã trở thành hai người hoàn toàn lạ lẫm. Tuy rằng bây giờ ngươi rất lợi hại, nhưng không phải là lúc ngươi có thể gây rối, vì vậy vẫn phải cẩn thận. Diệp Thu nghe thế cũng đáp lại, tất cả đều trông cậy vào sự an bài của chủ nhân. Mục Vân tiếp tục nói rằng, Huyết Kiêu từng nói rõ, ngoại trừ ta và hắn, ngươi không được phép rời khỏi đây. Nhưng hôm nay ta cho phép ngươi rời khỏi hang động này, đi nhìn thế giới bên ngoài. 10.000 năm trước, chúng ta có thể khiến 3.000 tiểu thế giới này vì chúng ta mà thay đổi. Mặt trời mặt trăng đều bị lu mờ, ho đến bây giờ vẫn là có thể. Ngay lúc này, Diệp Thu cảm giác như mình đã sống một cuộc đời mới. Mặc dù tấm lưng vững chắc của Mục Vân vẫn ở trước mặt, nhưng đã thiếu đi nhị sư tôn. Ở ngoài động, Diệp Thu nhìn ba cái chữ to lớn và rơi nước mắt, nhị sư tôn, đệ tử và đại sư tôn nhất định sẽ báo thù cho ngài. Sau đó, hai người rời đi cùng nhau, đi đến giữa đường, Diệp Thu liền hỏi, đại sư tôn, bây giờ chúng ta đi nơi nào? Giọng nói lạnh lùng của Mục Vân vang lên, có người muốn diệt ta, cho nên ta sẽ để cho bọn chúng sống còn không xong. Cùng lúc đó, ở Thiên Luân đảo, bên ngoài là Thiên Bảo Các, thanh âm tức giận của Kim Bất Dịch vang lớn, Bảo Linh Nhi, đừng có phản kháng vô nghĩa nữa. 72 hòn đảo không phải là quyền của Thiên Bảo Các, hôm nay càng không có quyền, vì vậy các ngươi nên rời đi thì tốt hơn. Thấy vậy, Bảo Linh Nhi cười lạnh nói, rời đi ư? Kim Bất Dịch, Ảnh Triển hai ngươi không ngờ tới lại thua cả 3 ván cược, không rút khỏi đảo Thiên Luân lại còn dám tấn công Thiên Bảo Các, không sợ cha ta sẽ trực tiếp lấy mạng hai ngươi sao? Kim Bất Dịch vẫn thản nhiên cười nói, chỉ là chủ Thiên Bảo Các đã nhiều năm không xuất hiện, không ai biết hắn còn sống hay không, cho nên lần này ta chỉ muốn thử xem. Bảo Linh Nhi nghe đến lời này tức giận vô cùng, nhưng phía Kim Bất Dịch đã tiến sát đến cô và muốn động thủ. Hắn ta hét lớn, Duệ Càn, sao ngươi còn do dự, lấy mạng cho ta. Lời nói vừa dứt, một chiếc búa với cỗ linh lực mạnh mẽ từ phía sau giáng xuống lưng cô. Lúc này, toàn thân Bảo Linh Nhi đau điếng như muốn ngất, phun ra một ngụm máu tươi và run rẩy. Kim Bất Dịch được đà liền nói, như thế nào, Bảo tiểu thư, Duệ Càn mạnh mẽ như vậy, nhưng chỉ là phụ trách 72 hòn đảo tại Thiên Bảo Các, không phải chịu thiệt sao? Trong thế giới này chỉ quan tâm đến sức mạnh mà không quan tâm đến đạo đức và nhân tính, có sự vô liêm sỉ nào không? Mọi thứ trên thế giới đều vì lợi nhuận và thiên hạ đang nhốn nháo vì điều đó. Chính lợi nhuận khiến các võ giả ấn tượng, sức mạnh chỉ là sức mạnh. Hắn ta vẫn không ngừng và nói, Mục Vân mà ngươi tin tưởng hiện tại ở đâu, tại sao hắn không giúp ngươi nữa? Cho nên tình cảm là thứ ít giá trị nhất, thực lực của người càng cao thì tình yêu càng ít được coi trọng. Nghe đến lời này, Bảo Linh Nhi run sợ. Ở phía đối diện là bóng dáng một chàng trai nói chuyện từ đầu đến cuối hiện ra trước mặt, cũng chính là nàng đã hại hắn. Đến đây là hết tập 326 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.